Xin chào, mình là Trinh đến từ Add Photoshop. Với các bạn đang theo chuyên ngành kiến trúc, nhất là phần kỹ thuật thì cũng biết rằng là trong cái quá trình làm việc thì chúng ta không chỉ có các cái nét đứt thông thường như này hoặc là nét liền, mà chúng ta còn có những cái nét đứt, gạch chấm, rồi các cái dạng nét đứt khác nhau. Nó sẽ có những cái chức năng khác nhau thể hiện ở trong bản vẽ. Có rất nhiều người sử dụng Photoshop một thời gian rất dài nhưng có thể vẫn chưa biết cách để tạo nên một cái nét gạch chấm. Và trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn để tạo những cái nét dạng như này, những nét gạch chấm như này. Nó không chỉ là những nét đứt đơn thuần. Đầu tiên thì các bạn sẽ chọn công cụ pen này, sau đó các bạn chọn phần shape, không chọn path nhé, mình sẽ vẽ shape mà. Phần fill thì các bạn bấm vào và các bạn không đổ màu. Phần stroke thì các bạn cho màu tùy ý, ở đây mình để màu đen cho các bạn dễ nhìn. Và độ dày của viền thì mình để 5, để như vậy trước. Sau đó mình sẽ vẽ một đường, mình sẽ lấy cái này làm đường ví dụ này, đó, một đường như vậy. Thế thì để chỉnh độ dày các bạn có thể chỉnh từ đây 10 chẳng hạn, ở đây mình cho khoảng 8 đi. Và nếu các bạn muốn chuyển sang nét đứt thì các bạn có thể sổ ra từ đây. Mặc định của Photoshop thì sẽ có 3 tùy chọn như này: nét liền, nét đứt hoặc là nét chấm tròn. Và nếu các bạn bấm vào phần More Option thì chúng ta sẽ có một vài cái tùy chọn nữa cho phần stroke, phần viền Ở đây các bạn thấy phía dưới này, khi mà các bạn mới gọi ra thì có thể nó sẽ chưa tích vào cái ô dash line này, thì các bạn tích vào. Và chúng ta sẽ có 8 cái ô để điền thông số như này. Dash là cái độ dài của cái đường đứt này, 4 này. Gap là khoảng cách, 2 là cái phần trống này. Đó, tương tự như vậy, ví dụ mình chỉnh đây thành 10 thì nó sẽ là dài 10 cách 2, sau đó lại dài 10 cách 2. Đó. Thế thì ở đây mình có thể điền là 5 này, sau đó cách 2 thì nó sẽ là dài 10 cách 2, dài 5 cách 2, tương tự dài cách. Ở đây các bạn có thể điền đến 3 trường như vậy. Ví dụ dài 3 chẳng hạn, lại cách 2 chẳng hạn. Đó, thì chúng ta sẽ có các độ dài là 10, 5 và 3. 10, 5 và 3 lần lượt như vậy. Và để tạo cái nét đứt và một cái chấm ở giữa thì các bạn sẽ làm như sau. Đầu tiên thì các bạn sẽ phải chuyển phần cap về cái phần nét tròn trước, bởi vì nét vuông thì nó sẽ không xử lý được một cái chấm tròn. Ở đây các bạn chuyển về phần chấm tròn này. Ở đây mình xóa hết thông số đi nhé, xóa hết này. Đó, mặc định là mình để là 4 cách 2 như này. Ở phần dash tiếp theo thì các bạn gõ cho mình 0 thì nó sẽ tự nhận là một cái chấm. Nếu các bạn để vuông này thì nó sẽ không có gì cả, nhưng các bạn để tròn thì nó sẽ nhận là một chấm. Tương tự như vậy, phần gap các bạn có thể để 2 thì nó sẽ là dài 4 cách 2 lại một chấm tròn, sau đó lại cách 2 lại dài 4. Tương tự như vậy các bạn có thể điền thêm các thông số phía sau này, ví dụ mình cho đoạn cách này là 5 chẳng hạn. Đó, thì nó sẽ có kết quả như này. Bên này mình để 5 chẳng hạn. Đó, thì cái nét của chúng ta nó đã thưa ra. Mình có thể cho đoạn này lên 10, dài 10 cách 5 lại một chấm cách 2 chẳng hạn. Đó, thì các bạn có thể tùy chỉnh. Ở đây mình mới tùy chỉnh 2 trường thôi, mình có thể thêm một cái trường nữa phía đằng sau này. Ở đây thì mình có thể thêm là lại một chấm tiếp chẳng hạn. Đó, các bạn thêm số 0 nữa thì nó sẽ ra một chấm nữa. Cách thì các bạn ví dụ mình để cách 2. Đó, thì chúng ta sẽ có dài 10 cách 2 một chấm là đây. Sau đó lại cách 2, sau đó lại một chấm tiếp. Sau đó lại cách 2 thì chúng ta sẽ có được những nét như này. Tương tự như vậy thì các bạn có thể tùy chỉnh tất cả những cái số này để tạo ra một cái nét theo cái mong muốn. Và sau khi mà tạo ra được một cái nét như này thì các bạn đừng bấm OK vội, mà các bạn có thể bấm save lại để sau này chúng ta có thể sử dụng. Rồi, mình đã lưu lại, nó sẽ hiện ở đây. Sau đó các bạn OK này. Đó, thì với cái cách làm như vậy các bạn có thể tạo ra tất cả những nét phía dưới này bằng cách là chỉnh các cái phần dash và cái phần gap thôi. Sau khi mà đã lưu rồi thì các bạn có thể vẽ lại cái nét đấy rất là đơn giản. Các bạn lại dùng pen này, shape này, đổi stroke lên, các bạn vẽ này, sau đó sổ ra từ đây các bạn có thể chọn ngay vì mình lưu từ trước rồi. Đó, rất là tiện như vậy. Rồi, thì trong video này mình đã hướng dẫn các bạn cách tạo những cái nét đứt, gạch chấm. Các bạn có thể xem nhiều video tương tự trong kênh YouTube của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.